Chào mừng các bạn đã đến với kênh của chúng tôi. Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về một bài học sâu sắc mà Sư Minh Tuệ đã truyền dạy. Đó là bài học về sự giản dị, về cách sống đơn giản để đạt được sự bình an. Cuộc sống hiện đại với bao lo toan, mưu cầu và áp lực đã khiến nhiều người quên mất giá trị thật sự của cuộc đời. Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, danh vọng, tài sản mà đôi khi không nhận ra mình đã đánh mất đi những phút giây yên bình, hạnh phúc. Nhưng liệu rằng sự bình an có thật sự đến từ việc sở hữu thật nhiều, hay là từ việc biết chọn lựa những điều thật sự ý nghĩa? Giản dị, theo lời dạy của Sư Minh Tuệ, không có nghĩa là chúng ta phải từ bỏ tất cả mọi thứ hay sống trong sự thiếu thốn. Thay vào đó, nó mang ý nghĩa của sự chọn lọc, chọn những gì thực sự quan trọng và có giá trị đối với cuộc sống của chúng ta. Khi chúng ta biết từ bỏ những thứ không cần thiết, những mưu cầu hão huyền, chúng ta sẽ thấy tâm mình nhẹ nhàng hơn, như một chiếc lá buông mình trong gió, không còn bị níu kéo bởi gánh nặng nào cả. Đây chính là sự tự do trong tâm hồn, một sự bình an thực sự đến từ bên trong. Hãy thử hỏi bản thân mình, điều gì là thực sự cần thiết trong cuộc sống của tôi? Đó có phải là vật chất, là những mong muốn không bao giờ ngừng nghỉ, hay là những khoảnh khắc bình yên bên người thân yêu, là lòng thanh thản khi buông bỏ những gánh nặng không cần thiết? Sư Minh Tuệ thường nhắc nhở rằng, khi chúng ta biết buông bỏ những ham muốn vô ích, tâm hồn sẽ trở nên rộng mở, dễ dàng đón nhận những điều tốt đẹp xung quanh. Buông bỏ không phải là mất mát, mà là cách để chúng ta giải phóng chính mình. Đừng để những chấp niệm, những dục vọng cuốn đi mất sự bình an trong tâm. Bình an không nằm trong những thứ bên ngoài, mà nằm ngay trong lòng ta. Mỗi khi ta buông một điều gì đó, ta lại thêm một lần trở nên nhẹ nhàng, gần gũi hơn với niềm vui và hạnh phúc giản dị. Có người từng hỏi rằng, làm thế nào để sống đơn giản giữa cuộc đời phức tạp này? Câu trả lời của Sư Minh Tuệ rất nhẹ nhàng mà sâu sắc. Hãy bắt đầu từ chính những hành động nhỏ bé nhất. Một bữa ăn đơn sơ nhưng đầy đủ dưỡng chất, một nụ cười chân thành với người thân, hay chỉ là vài phút ngồi yên tĩnh để lắng nghe chính mình. Sống đơn giản là biết hài lòng với những gì mình có, là không để những ham muốn kéo ta ra khỏi sự bình an. Giản dị không chỉ là cách ta chọn cách sống, mà còn là cách ta chọn cách suy nghĩ. Giữ cho tâm mình đơn giản, không phức tạp quá mọi vấn đề, không để tâm trí dày dò bởi những suy nghĩ tiêu cực. Khi ta đối diện với mọi việc bằng một trái tim giản dị, ta sẽ thấy rằng cuộc sống thật ra không khó khăn đến thế. Để tìm được bình an qua sự giản dị, ta không cần làm điều gì quá lớn lao. Chỉ cần biết ơn những gì mình đang có, buông bỏ những gì không cần thiết và dành thời gian cho những điều ý nghĩa. Mỗi ngày, hãy dành một chút thời gian để suy ngẫm về những điều bạn thực sự trân trọng. Tập trung vào hiện tại, vào những điều tốt đẹp mà bạn đang có, thay vì mải mê tìm kiếm những điều viển vông. Sư Minh Tuệ đã từng nói rằng, khi lòng ta đủ rộng để chứa đựng tình thương, đủ nhẹ để buông bỏ phiền muộn, thì bình an sẽ tự tìm đến. Điều này có nghĩa là, để đạt được sự bình an, trước tiên chúng ta cần giải thoát tâm hồn khỏi những lo âu không cần thiết, khỏi những nỗi sợ và chấp niệm. Bình an không phải là thứ chúng ta tìm kiếm từ bên ngoài, mà là trạng thái tự nhiên của tâm hồn khi ta biết hài lòng với hiện tại. Và như vậy, chúng ta thấy rằng sống đơn giản không phải là từ bỏ tất cả mọi thứ, mà là biết cách buông bỏ những gì không quan trọng, giữ lại những gì thật sự cần thiết. Bình an đến khi chúng ta biết cách sống giản dị, biết cách yêu thương bản thân và mọi người xung quanh một cách chân thành, không chấp niệm, không ganh đua. Hãy thử mỗi ngày chọn sống đơn giản hơn một chút, buông bỏ đi những ham muốn vô ích, để lòng mình nhẹ nhàng và thanh thản. Chỉ có như vậy, chúng ta mới thực sự cảm nhận được sự bình an trong cuộc sống đầy biến động này. Sư Minh Tuệ thường nói rằng, hạnh phúc không nằm ở những gì to lớn, cao xa, mà từ những niềm vui giản đơn trong cuộc sống. Chỉ cần dừng lại một chút, bạn sẽ thấy rằng những điều tưởng chừng nhỏ bé xung quanh ta chính là nguồn cội của sự bình an và hạnh phúc. Bạn có thể đã từng trải qua khoảnh khắc ngồi bên tách trà nóng vào sáng sớm, nhìn từng làn khói bốc lên nhẹ nhàng,
nghe tiếng chim hót bên tai và cảm nhận được sự yên bình thấm sâu vào lòng. Hoặc có lẽ bạn đã từng ngắm nhìn những chiếc lá nhẹ nhàng đung đưa theo cơn gió mát lành, thầm biết ơn vì được sống trong khoảnh khắc đó. Những niềm vui nhỏ ấy, theo sư Minh Tuệ, chính là món quà vô giá mà cuộc sống ban tặng. Sư Minh Tuệ khuyên rằng chúng ta không nên đặt hạnh phúc vào những điều quá xa xôi, lớn lao. Khi ta luôn nghĩ rằng mình cần đạt được điều gì đó to tát mới cảm thấy trọn vẹn, ta vô tình tự tạo cho mình sự căng thẳng và thất vọng. Cuộc sống chẳng phải là một hành trình dài đòi hỏi những thành tựu rực rỡ, mà là chuỗi những khoảnh khắc nối tiếp nhau, là từng bước ta đi qua với sự biết ơn và niềm vui nhỏ bé. Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là con đường, là từng bước đi trên hành trình đời người. Khi chúng ta ngắm nhìn một buổi chiều tà, hay khi ngồi bên cạnh người thân yêu và không cần nói gì cả, chỉ đơn giản là hiện hữu, đó chính là hạnh phúc. Đó chính là sự bình an sâu lắng mà không tiền bạc hay danh vọng nào có thể mang lại. Sư Minh Tuệ nhấn mạnh rằng hạnh phúc đến từ sự biết ơn những điều nhỏ nhặt xung quanh ta. Khi biết trân trọng từng khoảnh khắc, ta nhận ra rằng tất cả mọi thứ đều là món quà quý giá. Từ tiếng gió thổi, tiếng mưa rơi, cho đến ánh nắng nhẹ nhàng buổi sáng, tất cả đều là những điều kỳ diệu mà cuộc sống mang lại. Hãy nhớ rằng đôi khi niềm vui không nằm ở việc đạt được điều gì mới, mà ở việc nhận ra những gì ta đã có. Cuộc sống không nhất thiết phải hoàn hảo mới có thể hạnh phúc, chỉ cần chúng ta biết ơn và cảm nhận trọn vẹn từng phút giây. Sư Minh Tuệ từng nói, đừng đợi đến khi có tất cả mới tìm thấy bình an. Hãy tìm bình an ngay trong những khoảnh khắc bình dị nhất. Khi chúng ta tĩnh lặng và chú ý đến từng hơi thở, từng âm thanh xung quanh, ta sẽ nhận ra rằng bình an luôn hiện diện ở đó, chỉ là ta chưa từng dừng lại để nhìn nhận và đón nhận nó. Chúng ta có thể bắt đầu thực hành bằng cách dành thời gian mỗi ngày để kết nối với thiên nhiên, để nghe nhịp đập của chính mình, để thấy rằng sự tĩnh lặng có thể mang đến một niềm vui khó tả. Khi bạn ngồi xuống, nhắm mắt lại và cảm nhận cuộc sống quanh mình, đó là khi bạn bắt đầu thực sự sống, thực sự cảm nhận. Sư Minh Tuệ nhắc nhở rằng cuộc sống này ngắn ngủi và mỗi khoảnh khắc đều đáng trân trọng. Đừng để những lo âu, toan tính lấp đầy lòng mình, mà hãy để sự bình yên và niềm vui nhỏ bé dẫn dắt bước đi của bạn. Khi bạn biết trân trọng những điều nhỏ bé, cuộc sống sẽ trở nên đơn giản hơn và hạnh phúc sẽ tự nhiên tìm đến. Trong cuộc sống, chúng ta không ngừng chạy theo những tiếng gọi từ bên ngoài công việc, những mối quan hệ và cả những tham vọng không ngừng nghỉ. Những tiếng ồn ấy không chỉ là âm thanh xung quanh mà còn là sự ồn ào của suy nghĩ, của những mong muốn và cả những lo âu. Sư Minh Tuệ đã từng dạy rằng muốn tìm bình an thật sự, ta cần tránh xa những ồn ào đó, không phải để từ bỏ mọi thứ, mà là để có thể quay về lắng nghe tiếng lòng mình. Chỉ khi tâm mình tĩnh lặng, ta mới có thể nhận ra điều gì là chân thật, điều gì chỉ là vọng tưởng. Tiếng lòng thực ra là sự tự thức tỉnh, là tiếng nói từ trong sâu thẳm của tâm hồn mỗi người. Nhưng tiếng nói này rất nhẹ nhàng, đôi khi bị lấn át bởi những ý nghĩ và cảm xúc bên ngoài. Để nghe được nó, ta cần đặt mình vào sự yên tĩnh. Chỉ khi ngồi lặng lẽ, buông bỏ mọi tạp niệm, tâm mới trở nên rõ ràng. Tiếng lòng nhắc nhở chúng ta về những giá trị đích thực mà chúng ta có thể đã vô tình lãng quên khi chạy theo những tham vọng ngoài kia. Sư Minh Tuệ dạy rằng khi lắng nghe được tiếng lòng, ta sẽ phân biệt được giữa điều thật và những vọng tưởng mơ hồ. Đó là cách để bước đi trên con đường bình an và đúng đắn. Để tránh xa ồn ào và tìm lại tiếng lòng mình, mỗi người cần dành thời gian mỗi ngày để tĩnh tâm. Không nhất thiết phải là một không gian tĩnh lặng tuyệt đối, đôi khi chỉ cần một góc nhỏ để ngồi xuống, thở sâu và quan sát tâm mình. Thiền định là một phương pháp hiệu quả mà Sư Minh Tuệ thường nhắc nhở. Thiền không phải là hành động trốn tránh thực tại, mà là cách để đối diện với bản thân một cách chân thật nhất. Khi ta ngồi xuống và quay về với hơi thở, ta cảm nhận được dòng chảy tự nhiên của cuộc sống, thấy tâm mình trở nên nhẹ nhàng, không còn gợn sóng bởi những lo toan vô nghĩa.
Hãy thử dành ra vài phút mỗi ngày, ngồi thiền hoặc chỉ đơn giản là suy ngẫm để tìm về chính mình. Khi tâm đã yên lặng, mọi thứ bên ngoài sẽ tự nhiên trở nên nhẹ nhàng. Sư Minh Tuệ từng nói rằng bình an không đến từ thế giới bên ngoài mà từ chính trong tâm hồn. Chúng ta không thể thay đổi tất cả mọi thứ xung quanh, nhưng có thể điều chỉnh cách mình nhìn nhận và cảm nhận. Khi lòng mình thanh thản, không còn dao động bởi ngoại cảnh, chúng ta mới có thể thật sự cảm nhận được hạnh phúc và bình an. Hãy nhớ rằng bình an không nằm ở việc trốn tránh cuộc sống, mà là tìm ra cách để tâm mình tĩnh lặng giữa những biến động. Đó là món quà vô giá mà mỗi người có thể tự trao cho mình. Khi chúng ta dừng lại để nghe tiếng lòng mình, chúng ta không chỉ nghe thấy những nỗi sợ và mong muốn sâu thẳm, mà còn nhận ra được sự liên kết giữa ta và cuộc sống. Ta bắt đầu hiểu rằng mọi thứ đều là một phần của dòng chảy tự nhiên, và ta không cần phải chống lại nó. Tiếng lòng sẽ dạy cho chúng ta về lòng từ bi, sự nhẫn nại và cả cách yêu thương bản thân. Chúng ta học cách chấp nhận những gì đến và đi trong cuộc sống, không còn ràng buộc bởi sự cố chấp hay mong cầu. Khi đó, chúng ta sẽ thấy lòng mình trở nên bao dung và nhẹ nhàng hơn. Ngày nay, con người thường xuyên bị cuốn vào vòng xoáy của công việc, danh vọng và vật chất. Chúng ta dễ dàng lạc lối giữa những lo lắng và áp lực, đôi khi quên đi chính mình. Sư Minh Tuệ dạy rằng tâm tịnh là điều kiện cần để đạt được bình an thật sự. Bình an không nằm ở những gì ta có bên ngoài, mà chính ở cách ta nhìn nhận và đối diện với cuộc đời. Bình an là một cảm giác, là sự thỏa mãn đến từ bên trong, là trạng thái mà mọi tham, sân, si đều được buông bỏ. Khi lòng ta tĩnh, đời cũng sẽ lặng sóng. Những sóng gió, thử thách trong cuộc sống từ đó sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn, bởi tâm ta đã không còn chao đảo. Hãy nhớ rằng bình an thực sự đến khi ta biết quay về bên trong để nhìn thấy rõ ràng hơn chính mình. Trong lời dạy của Đức Phật, Ngài khuyến khích chúng ta buông bỏ những tham vọng quá lớn lao, tránh xa những điều làm cho tâm mình trở nên nặng nề, và sống đơn giản. Sống đơn giản không phải là từ bỏ tất cả, mà là chọn lọc những gì thật sự quan trọng với ta. Khi ta bớt đi những lo âu, những mong cầu không cần thiết, tâm ta tự nhiên sẽ nhẹ nhàng. Hãy thử hỏi lòng mình điều gì thực sự cần thiết. Có phải là những vật chất bên ngoài hay là sự tĩnh lặng bên trong? Hãy buông bỏ những gánh nặng không đáng có, sống chân thật với những gì mình có, và cảm nhận sự bình an từ những điều giản dị trong cuộc sống. Khi đó, bạn sẽ thấy tâm hồn mình tỏa sáng, thanh thản mà an nhiên. Sư Minh Tuệ nhấn mạnh rằng bình an không phải là thứ ta tìm kiếm từ bên ngoài. Nhiều người nghĩ rằng khi có đủ tiền bạc, địa vị, hoặc khi cuộc sống không còn khó khăn thì sẽ có được bình an. Nhưng thực tế, bình an chỉ đến từ sự kiểm soát tâm mình, từ sự yên tĩnh mà ta tạo ra từ bên trong. Khi tâm ta không còn chao đảo, thì dù có đối mặt với bao nhiêu thử thách, ta vẫn cảm nhận được sự vững vàng và nhẹ nhàng. Đức Phật cũng từng dạy, không có con đường dẫn đến hạnh phúc chính là con đường. Bình an thật sự không phải là điểm đến, mà là cách ta đi trên con đường đó. Mỗi bước chân là một cơ hội để chúng ta quay về với chính mình, để cảm nhận sự yên bình từ bên trong. Vậy làm sao để đạt được tâm tịnh giữa dòng đời đầy những phiền não? Hãy thực hành sống chậm lại. Hãy dành thời gian để ngồi yên, cảm nhận hơi thở và quan sát mọi suy nghĩ, cảm xúc của mình mà không phán xét. Đức Phật dạy rằng khi ta quan sát tâm mình như một người khách lạ, ta sẽ thấy rõ được những cảm xúc tiêu cực dần lắng xuống, và từ đó tâm sẽ đạt được trạng thái thanh thản. Bên cạnh đó, hãy tập trung vào những niềm vui giản dị trong cuộc sống hàng ngày. Hãy biết ơn những điều nhỏ bé mà ta có. Một buổi sáng nắng đẹp, một làn gió mát, một bông hoa đang nở, tất cả đều là những điều tuyệt vời mà đôi khi chúng ta bỏ lỡ. Hãy để tâm mình hòa vào những điều giản dị ấy, để từ đó tìm thấy sự bình an thật sự. Cuối cùng, hãy nhớ rằng khi tâm ta đạt được sự tĩnh lặng, cuộc sống sẽ trở nên dễ dàng hơn. Tâm tịnh là nền tảng cho mọi điều tốt lành trong cuộc đời.
Khi lòng ta không còn bị vướng mắc bởi những tham vọng, sân hận hay lo âu, chúng ta sẽ cảm nhận được sự tự do thật sự. Tâm an chính là khởi đầu của một cuộc sống an lành. Dù thế gian có xoay chuyển ra sao, những biến cố có ập đến thế nào, khi tâm ta vững vàng, mọi điều sẽ trở nên nhẹ nhàng. Sống đơn giản là cách để nuôi dưỡng tâm tịnh. Một khi tâm đã an, đời tự khắc sẽ an. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Bài học từ sư Minh Tuệ cho chúng ta thấy rằng bình an không phải điều gì quá xa vời, mà nằm ngay trong chính cách ta nhìn nhận và sống mỗi ngày. Hãy bắt đầu từ những thay đổi nhỏ, từ cách sống đơn giản hơn, để tâm ta tịnh và đời ta an. Đừng quên đăng ký kênh và nhấn nút chuông để đón nhận thêm những bài học ý nghĩa về cuộc sống. Hãy cùng nhau tìm đến sự bình an trong tâm hồn, để cuộc đời trở nên nhẹ nhàng và hạnh phúc hơn.